Mang trong mình sức mạnh kết thúc khổ đau của mọi sinh vật sống trên bất kỳ quốc gia hay vùng lãnh thổ nào trở thành mục tiêu của chúng. Trước tầm bắn của loại vũ khí này, mọi phương tiện phòng thủ tối tân nhất chẳng qua cũng chỉ là biện pháp trấn an tinh thần cho những kẻ đang đi đến bước cuối cùng của cuộc đời.